eFootball hay PES là một game thể thao mô phỏng bóng đá thật, với mục đích khiến cho các fan bóng đá được trải nghiệm gần với thực tế nhất có thể. Tuy nhiên, cũng giống các game bóng đá điện tử khác, gameplay của PES vẫn còn nhiều điểm chưa thực sự giống với cách một trận đấu diễn ra, khiến người chơi vẫn còn cảm thấy quá nhiều yếu tố game khi chơi. Những yếu tố đó là gì? Hãy cùng PESVN nói về 4 điểm khác nhau chính giữa game bóng đá và bóng đá thực tế nhé. Ở ngoài đời, anh em có thể thấy các đội bóng mạnh thường hay lên ngôi tại các đấu trường danh giá đều có dấu ấn từ những cặp hậu vệ cánh tấn công như Robertson, Arnold, Carlos, Cafu, Marcelo, Carvajal hay Philipp Lahm và David Alaba. Đặc điểm của họ là kỹ năng tấn công như dắt bóng, chuyền bóng cũng như tạt bóng đều cực kỳ tốt. Bạn sẽ thường xuyên thấy những pha vây hãm khung thành của các tiền đạo, tiền vệ phía bên trong, còn cặp hậu vệ cánh sẽ bao vây vòng cấm ở khu vực đường biên nhằm kéo giãn hết hàng phòng ngự của đối phương. Nhưng ở trong game thì các top game thủ khi tham gia giải đấu thường xuyên để vị trí hậu vệ cánh của mình được đảm nhiệm bởi một trung vệ. Và nếu phải chơi hậu vệ cánh thì họ thường ưu tiên những cầu thủ có thể hình, thể lực kèm kỹ năng phòng ngự tốt. Ví dụ như Alexandro, David Alaba, Kyle Walker. Kèm theo cài đặt defense khiến những cầu thủ này chỉ cần tập trung vào phòng ngự, bỏ qua hoàn toàn mặt trận tấn công. Lý do là ở trong game, những pha tấn công biên được triển khai với tốc độ chóng mặt hơn nhiều so với thực tế. Những đường chuyền, dốc bóng, đi bóng hay tạt bóng của những ngôi sao sẽ khiến bạn thủng lưới rất nhanh nếu không ngăn chặn từ đầu. Khi cướp được bóng, gần như bạn có thể dùng hầu hết các cầu thủ, quay mặt ra cánh, bất chấp chân không thuận, chuyền thật mạnh ra và có thể bóng đã tới chân của tiền đạo. Ngoài đời, những cầu thủ có khả năng phát động từ xa và có thể chuyển đổi trạng thái tốt khá hiếm, và không bỗng dưng họ được ca ngợi như những cầu thủ xuất sắc nhất trong làng bóng đá thế giới. Thậm chí họ vẫn cần một tư thế thuận lợi và chân thuận để có thể phát động một cách tốt nhất. Các trung vệ hay tiền vệ phòng ngự khi bọc lót cho những hậu vệ cánh cũng rất chủ động. Họ sẽ tranh chấp quyết liệt, thậm chí phạm lỗi để ngăn chặn sớm các pha phản công vào các vị trí này. Còn trong game, do không có con trỏ trên đầu nên họ thường thụ động đứng sau lưng tiền đạo, và nếu vào bóng không khéo, họ có thể bị vượt qua và loại bỏ hoàn toàn khỏi việc phòng ngự và có thể nhận bàn thua ngay lập tức. Lời khuyên cho anh em là hãy bo chặt lấy các hành lang cánh trước khi nghĩ đến việc tấn công, vì nếu để lỏng, bạn sẽ phải trả giá rất nhanh, nhận những bàn thua sớm trước khi kịp triển khai lối chơi của mình. Nếu muốn chơi hậu vệ tấn công, bạn hãy đảm bảo không bị mất bóng nửa chừng. Mỗi pha tấn công đều được kết thúc bởi một pha dứt điểm. Dù có ra ngoài thì hậu vệ của bạn cũng sẽ được về vị trí và hàng thủ sẽ được đảm bảo. Tiền vệ kiến thiết lối chơi lùi sâu, Deep Lying Playmaker, là một vị trí sinh ra khi kéo những cầu thủ có kỹ thuật và khả năng chuyền bóng xuống sâu nhất nơi hàng tiền vệ, giải phóng họ khỏi việc bị bao vây quá sát tại vị trí gần khung thành để họ có thể thoải mái sáng tạo hơn. Tiêu biểu cho trào lưu đó là Andrea Pirlo, những cầu thủ tương tự là Xabi Alonso và Michael Carrick. Andrea Pirlo là một tiền vệ xuất sắc và không ai phủ nhận được tầm ảnh hưởng của anh lên toàn đội. Thế nhưng, qua các phiên bản PES, mặc dù cầu thủ người Ý cũng có chỉ số tổng rất cao, nhưng anh vẫn không có cửa để sánh vai cùng các tiền vệ trụ đầy thể lực như Patrick Vieira hay Mikel Essien. Tại bản PES 2020, có hai tiền vệ theo mẫu này là Miralem Pjanic và Jorginho. Tuy có điểm tổng khá cao lần lượt là 87 và 86, nhưng thực sự rất khó chơi do tranh chấp quá yếu và chậm chạp, không đảm bảo được sự chắc chắn khu vực trước vòng cấm của đội nhà. Điểm mạnh của họ là chỉ số chuyền bóng ngắn, nhưng trong game để thực hiện những cú chuyền điều nhịp đơn giản thì hầu hết các cầu thủ khác đều có thể thực hiện được. Chủ yếu là do thao tác của người điều khiển đóng vai trò quyết định sự chuẩn xác của những cú chuyền này. Ở ngoài đời thực, những tiền vệ có khả năng quan sát trận đấu giống như đang nhìn từ trên cao, hay có thể nói là như có mắt ở sau lưng, là một khả năng thiên phú, điều không thể có được từ những cầu thủ thi đấu thiền về thể lực. Ở trong game, để đối phó với những con quái vật tiền đạo tại khu vực trước vòng cấm của mình, bạn cần những Nemanja Matic, Casemiro hay Fabinho hơn những Pjanic hay Jorginho. Những chỉ số cần thiết cho một tiền vệ phòng ngự chuẩn mực trong PES gồm Defensive Awareness, Ball Winning, Physical Contact,
nên có một chút tốc độ khoảng trên 75 và một thể hình tốt, và sẽ rất tuyệt nếu cầu thủ đó có thể thi đấu Uncommon. Để giải thích cụ thể thẻ thi đấu trên thì anh em phải đợi PESVN làm clip riêng về thẻ Playing Style cho các tiền vệ phòng ngự nhé. Hiện tại PESVN mới ra mắt clip dành cho các tiền đạo cắm. Anh em hãy xem lại clip đó và ấn subscribe, nút cái chuông để không bỏ lỡ các clip sau nhé. Những năm 2008 đến năm 2012, Pep Guardiola và Barcelona đã chinh phục thế giới bằng lối đá tiki-taka đầy mê hoặc. Tiếp theo là Tây Ban Nha với đội hình không tiền đạo, lên ngôi tại Euro 2012, có đó gián tiếp tạo ra trào lưu chơi kiểm soát bóng. Kiểm soát bóng lúc này là một mốt thời thượng, và đội nào không đáp ứng được việc này có thể coi là tụt hậu so với thời đại. Thế nhưng trong game thì tất cả vẫn là một câu chuyện khác. Vì một trận đấu chỉ có 10 đến 20 phút nên các nhà sản xuất game đều tạo ra những tình huống ghi bàn có tỷ lệ thành công cao hơn. Nhất là khi bạn có những siêu nhân như Ronaldo, Hazard, Griezmann, Messi trong đội hình, đôi khi chỉ cần những pha chọc khe hay bấm bổng, đi bóng, cứa lòng, vân vân là đã có thể tạo ra những bàn thắng. Bạn có thể dễ dàng gặp những trận đấu mà bạn kiểm soát phần lớn thời gian nhưng bị phản công, thua một tình huống và thua cả một trận đấu trong game. Lý do tất cả vẫn nằm ở việc những pha bóng quyết định trong game luôn có tỷ lệ thành công cao hơn ngoài đời khá nhiều. Cho nên dù rất hâm mộ lối chơi kiểm soát bóng, nhưng những anh em nào cầm bóng tốt mà chưa mang lại kết quả thì hãy cố gắng thêm chút tốc độ và sự trực diện trong phản công nhé. Nó sẽ cải thiện thành tích thi đấu của anh em hơn rất nhiều đó. Một số điểm khác biệt nhỏ nữa, tuy nhiên ở ngoài đời những điểm này cũng chưa thực sự trở thành điều hay xảy ra hay một trào lưu, cho nên PESVN sẽ chỉ đề cập tới trước khi nói đến mục cuối cùng chứ không xếp chúng thành một mục riêng. Trong đó, False 9, số 9 ảo. Messi hay gần đây là Firmino rất thành công với vai trò số 9 ảo, là phong cách thi đấu lùi sâu, kiến tạo, tham gia trận đấu cũng như ghi bàn trực tiếp. Tuy rất thành công ở ngoài đời, nhưng cách chơi số 9 ảo ở trong game khá phế và không giải quyết được khâu đột biến cuối sân, trong khi những tiền đạo nhanh, khỏe và cắm sâu vẫn luôn trực diện và nguy hiểm hơn. Tiếp đến trung vệ nhỏ rất khó chơi, Ramos, Thiago Silva, Carvalho hay trước kia là Cannavaro và Baresi đều là những bậc thầy phòng ngự, đều góp mặt trong những hàng thủ trứ danh và tạo nên những thành tích cho bóng đá. Tuy nhiên, để bù đắp thiếu hụt về mặt thể hình, họ phải có kỹ năng phòng ngự cực khủng và óc phán đoán hơn người. Những điều này lại rất khó mô phỏng ở trong game, nên trong game những hậu vệ bá đạo nhất và tạo ra sự khác biệt so với phần còn lại vẫn là những cầu thủ có thể hình khổng lồ cộng tốc độ. Điển hình như Virgil van Dijk, Jerome Boateng, Koulibaly hay Rafael Varane. Những trung vệ này không cần phải làm gì nhiều, chỉ cần đứng đúng vị trí là họ có thể tackle, che chắn, không chiến tỉ đè cực hiệu quả. Cuối cùng có lẽ là điều quan trọng nhất, những bugs, tricks hay meta game. Bóng đá điện tử trong tất cả các phiên bản vẫn luôn có những meta game, đó là những chiến thuật, cách chơi có lợi nhất trong phiên bản đó. Hay những bugs, tricks là những cách ghi bàn, những góc sút có tỷ lệ vào cao. Đôi khi những bugs này còn không bao giờ hoặc rất hiếm khi xuất hiện ở ngoài đời, thậm chí là lỗi game. Tất cả khiến cho những trận đấu khá nhàm chán vì các game thủ sẽ luôn cố làm sao để tạo ra những thế ghi bàn có tỷ lệ cao nhất. Các tình huống trong game sẽ lặp lại nhiều, không được đa dạng như bóng đá thực tế. Trên đây là 4 điểm chúng mình cho là tạo ra sự khác biệt giữa bóng đá thật và bóng đá điện tử. Nếu bạn có thể bổ sung được điều gì thì hãy comment cho chúng mình biết thêm nhé. Clip tiếp theo sẽ nói về phong cách chơi bóng của các tiền đạo cánh trong PES 2020. Hãy ấn subscribe và nút cái chuông để không bỏ lỡ nhé.